Chào mọi người, và đặc biệt là những ai đang sống chết với đam mê tự động hóa. Thực sự thì trong cái ngành công nghiệp hiện đại này, chúng ta đều biết một sự thật phũ phàng. Chỉ cần một dây chuyển ngừng chạy thôi, mỗi phút trôi qua là tiền bốc hơi theo đúng nghĩa đen. Việc đứng trước một hệ thống máy móc khổng lồ, chằng chịt, mà trong tay lại thiếu đi kỹ năng vận hành cốt lõi, nói thật, nó là một rào cản cực kỳ áp lực. Cho nên, trong buổi phân tích chuyên sâu hôm nay, chúng ta sẽ cùng mổ xẻ một lộ trình thực chiến, một giải pháp toàn diện giúp bất kỳ ai cũng có thể làm chủ hệ thống và kiểm soát hoàn toàn những rủi ro đó. Vậy thì, để bắt đầu, chúng ta hãy cùng đặt ra một câu hỏi đi thẳng vào vấn đề. Thực sự thì cần cái gì? Ý mình là yếu tố then chốt nào để có thể chinh phục được cái hệ thống đang làm mưa làm gió trong mạng sản xuất rời rạc hiện nay? Làm sao để bước vào nhà máy, đứng trước một dây chuyền phức tạp mà không bị ngược lại còn tự tin nắm thóp được nó? Nhìn vào hình ảnh này, mọi người sẽ thấy một sự tương phản cực kỳ thú vị giữa hai gã khổng lồ. Một bên là Siemens với TA Portal và cơ sở dữ liệu dạng Data Blocks. Hướng đi của họ mang đậm chất hàn lâm, tập trung cực mạnh vào tư duy kỹ thuật và những thuật toán phức tạp. Còn bên kia, Alan Bradley, ông vua không ngai của thị trường bạc Mỹ, họ lại có một triết lý hoàn toàn khác, ưu tiên tuyệt đối cho việc bảo trì và tối đa hóa thời gian máy chạy. Nền tảng logic của họ chạy trên Studio 5000, sử dụng một hệ thống cơ sở dữ liệu dạng tác. Nói sao nhỉ? Nó trực quan và thực tế đến bất ngờ. Nhưng rắc rối lại nằm ở chính chỗ này. Mặc dù cái hệ sinh thái dùng thác như Studio 5000 hay RS Logic sinh ra là để dễ nhìn, dễ bảo trì, nhưng nó lại mang tính đặc thù cực kỳ cao, kiểu như một bộ xếp hình khổng lồ vậy. Nếu cố gắng tự mò mẫm, từ việc gán trác cho đến xử lý logic mà không có ai chỉ đường dẫn lối bằng kinh nghiệm thực chiến, thì chắc chắn sẽ rất dễ nản và bỏ cuộc giữa chừng. Và đó chính xác là lý do Hải Âu Automation xuất hiện. Theo như những gì chúng ta đang phân tích, đây không phải là một chỗ dạy lý thuyết suông đâu. Hải Âu Automation được định vị như một trung tâm đào tạo hàng đầu, sinh ra với một sứ mệnh duy nhất, lấp đầy cái khoảng trống kỹ năng khổng lồ về hệ thống Rockwell Automation. Nó giống như một lò luyện chuyên sâu về PLC, HMI, SCADA và Motion Control vậy. Bảng phân tích này thể hiện rất rõ ràng việc ai nên tham gia và họ sẽ nhận lại được gì. Khá là bất ngờ vì giải đối tượng cực kỳ rỗng. Dù là người mới tinh tươm chưa biết gì, là sinh viên đang mài đũng quần trên giảng đường hay là những kỹ sư bảo trì, kỹ sư vận hành đang chầy chật ngoài nhà máy, tất cả đều được vạch sẵn mục đích đến. Từ việc hiểu tận gốc rễ nguyên lý PLC, rèn luyện kỹ năng bắt bệnh sự cố, cho đến việc tự tay thiết kế nguyên một hệ thống tự động hóa hoàn chỉnh. Ok, lý thuyết đủ rồi. Bây giờ chúng ta hãy cùng xem cái lộ trình học tập thực tế này. Nó định hình một kỹ sư chuyên nghiệp từ con số 0 như thế nào nhé. Mọi thứ được xây dựng như độ móng nhà vậy, rất chắc chắn. Khởi đầu luôn là những mô-đun cốt lõi, PLC cơ bản, nắm thật chắc đầu vào đầu ra digital và ngôn ngữ lập trình ladder logic. Vượt qua đó, chúng ta sẽ tiến thẳng vào dòng micrologics, làm quen với phần mềm AS Logics 500 và kỹ thuật xử lý tín hiệu analog. Cái này ngoài thực tế dùng cực nhiều. Tiếp theo là mở rộng vùng an toàn sang hệ sinh thái Micro 800, học cách lập trình bằng CCW, tức là Connected Components Workbench ấy, và tự tay cấu hình màn hình Panel View 800. Đến đây thì cuộc chơi mới thực sự bùng nổ này. Khóa học đẩy mọi người lên một tầm cao mới, hệ thống quy mô doanh nghiệp. Đây là lúc chúng ta làm chủ phần mềm Studio 5000 cho những dòng PLC hạng nặng như Compact Logic hay Control Logics. Mọi người sẽ được học cách khai thác triệt để cấu trúc dữ liệu UDT và AOI. Không những thế, còn tự thiết kế giao diện HMI và SCADA cực kỳ tinh vi, với Factory Talk, View, ME/SE. Và đỉnh cao là vươn tới nghệ thuật điều khiển chuyển động servo với các dòng Kinetics 350 hoặc 5300, cực kỳ đáng giá. Và nếu ai đó muốn phá vỡ giới hạn để chạm tới đẳng cấp của một chuyên gia thực thụ, thì những mô đun nâng cao này chính là chìa khóa. Nó bao gồm những kiến thức công nghiệp hạng nặng như lập trình điều khiển theo mẹ với Factory Talk Batch, quản trị khối dữ liệu khổng lồ bằng Factory Talk Historian và Asset Center, hay giải quyết những bài toán hóc búa về mạng truyền thông công nghiệp. Đến mức này thì hoàn toàn có thể tự tin đi chiến ở bất kỳ nhà máy lớn nào rồi. Vậy, lùi lại một chút, giữa vô vàn những khóa học ngoài kia, điều gì thực sự khiến cái tên Hải Âu Automation trở thành một sự lựa chọn khác biệt? Đây, câu trả lời nằm ở chính những quyền lợi này. Thứ nhất là sự linh hoạt vô đối với mô hình dạy kèm 1-1. Mọi người có thể học online từ bất cứ đâu hoặc đến trực tiếp cơ sở tại Hồ Chí Minh. Thứ hai, và mình cho là quan trọng nhất, là được sờ tận tay, dày tận trán vào thiết bị thật. Không có chuyện mô phỏng xuống đâu. Chúng ta sẽ giải quyết các case study, những bài toán thực tế đang diễn ra trong nhà máy. Và cuối cùng, một cam kết cực kỳ uy tín, hỗ trợ kỹ thuật trọn đời sau khi học xong. Quá hời cho một sự đầu tư. Có một câu slogan rất hay từ trung tâm mà mình nghĩ nó thô tóm toàn bộ tinh thần của lộ trình này. Học tập PLC cùng Hải Âu Automation hôm nay, làm chủ công nghiệp ngày mai. Nghe thì có vẻ vĩ mô, nhưng thực tế nó là một lời khẳng định.
Khi chúng ta chủ động nạp kiến thức đúng trọng tâm ngay lúc này, thì sự nghiệp tự động hóa trong tương lai hoàn toàn nằm trong lòng bàn tay. Tóm lại, bản đồ đã có, vũ khí đã sẵn sàng. Nếu mọi người cảm thấy đây chính là mảnh ghép còn thiếu cho sự nghiệp của mình, thì đừng chần chừ nữa. Hãy truy cập ngay website hideoutautomation.com hoặc cứ nhắn một tin qua Zalo số 0789 870 648, cũng có thể tìm kiếm fanpage trên Facebook để được tư vấn trực tiếp. Đứng trước một hệ sinh thái khổng lồ và đầy quyền lực như Rockwell Automation, câu hỏi cuối cùng dành cho chúng ta là: mọi người đã thực sự sẵn sàng để trở thành người nắm giữ chìa khóa vận hành của các nhà máy hiện đại chưa? Chúc mọi người có những quyết định sáng suốt.